cho những ai đang và sẽ sở hữu các mẫu xe thuần điện của Porsche cần biết. Porsche và đối tác ChargePlus đã ký liên kết dự án phát triển 17 điểm sạc công suất cao DC trải dài trên 1.700 km tại Việt Nam sẽ mang đến trải nghiệm liên mạch xuyên quốc gia cho chủ sở hữu xe điện. Giai đoạn đầu của dự án với ChargePlus gồm 9 điểm sạc nhanh công suất lên đến 180 kW sẽ lần lượt đi vào hoạt động trước nửa đầu năm 2025. Và toàn bộ mạng lưới dự kiến sẽ hoàn thành vào nửa đầu năm 2027. Hôm nay, Hồng sẽ giới thiệu đến mọi người một mô hình của trạm sạc nhanh và vừa của ChargePlus, công suất 180 kW tại Crescent Mall, khu Hồ Bán Nguyệt thuộc đô thị Phú Mỹ Hưng. Trạm sạc nhanh này bao gồm bộ sạc DC và AC để đáp ứng nhu cầu đa dạng cho người lái xe điện.